Xin chào, là Rolala đây. Các bạn có bao giờ rõ ràng có thời gian đấy, nhưng mà không biết phải chơi trò gì? Thực ra, với lịch sử phát triển hơn 50 năm thì ngành game đã cho ra mắt hàng vạn, thậm chí là hàng triệu game đủ mọi thể loại, ngôn ngữ khác nhau. Cho nên nếu biết được một tựa game, được trải nghiệm và yêu thích nó, đó chính là một cái duyên của bạn đối với tựa game đấy đó. Do đó, để mai mốt cho các bạn với những tựa game hay ho bất kỳ, luôn sẽ ra mắt một series đặc biệt, đó chính là duyên game. Với đủ mọi thể loại, mất thời gian, thèm máy bất kỳ, biết đâu được sẽ khiến các bạn tìm thấy những tựa game yêu thích mới của mình thì sao? Thôi, không nói nhiều nữa, bắt đầu cùng nó tìm hiểu nhé. Hôm nay, với tập 10 của Duyên Game, Ron sẽ giới thiệu với mọi người một tựa game có tên là The Sims, được ra mắt vào ngày 31 tháng 1 năm 2000. Đây là một trong những trò chơi được bán chạy nhất trong lịch sử. The Sims thuộc thể loại mô phỏng cuộc sống hiện đại một cách sáng tạo, là trò chơi đầu tiên trong loạt The Sims được tạo ra bởi nhà thiết kế trò chơi Will Wright. Games được sản xuất bởi công ty Maxis và được phân phối bởi Electronic Arts. Trò chơi là giả lập các hoạt động và đời sống thường ngày của một hay nhiều người ảo được gọi tắt là Sims ở vùng ngoại thành gần Sim City. Sau khi phiên bản đầu tiên được phát hành, 7 phiên bản mở rộng của trò chơi được phát hành sau đó. The Sims 2, The Sims 3 và The Sims 4 đã được phát hành cùng với các phiên bản mở rộng của nó ở những năm sau đó. Và nếu The Sims không tồn tại thì các hậu bản được nâng cấp hay hơn của tựa game đã không xuất hiện. Không mang tính chất thắng thua như các trò chơi khác, The Sims chủ yếu tập trung vào cuộc sống của những con người ảo gọi là các Sims, đặt họ vào một thế giới ảo với các hoạt động sinh hoạt thường ngày giống thật như là ăn, ngủ, nấu nướng, làm việc, đi học, đi vệ sinh, v.v. Người chơi cũng có thể tùy biến các nhân vật như là đầu tóc, quần áo và khuôn mặt, cũng như xây dựng các ngôi nhà dành riêng cho nhân vật của mình. Người chơi được tự do lựa chọn và chơi trong môi trường tương tác giống với thực tế. Do vậy, nhiệm vụ thực tế của trò chơi là quản lý thời gian cho nhân vật của mình và đạt được các chỉ số cá nhân của các nhân vật. Các nhân vật do người chơi điều khiển được tương tác trực tiếp với các vật dụng như là TV, radio hay là máy tính v.v. Ngoài ra, họ còn có thể được gặp và tạo các mối quan hệ với các nhân vật bên ngoài đến nhà của nhân vật do mình điều khiển. Và đây cũng là điều quan trọng với các Sims để tiếp xúc với người khác, phát triển cuộc sống xã hội của họ. Người chơi có thể tạo nên một hay nhiều gia đình, tối đa là 8 Sim trong mỗi gia đình để điều khiển hoạt động của từng Sim bằng cách nhấn vào avatar của từng Sim. Các Sim có thể tự động làm việc theo ý họ muốn hoặc người chơi có thể điều khiển họ. Đôi khi, Sim có thể từ chối công việc mà người chơi đã yêu cầu tùy theo tâm trạng của nhân vật. Các Sim còn có các chỉ số như là sức khỏe, logic, v.v. nhằm phục vụ yêu cầu nghề nghiệp mà chúng ta chọn lựa. Các nhu cầu thường ngày như là ăn, chơi, nghỉ ngơi, đi vệ sinh, tắm và ngủ cần được thực hiện thường xuyên. Nếu các yêu cầu đó không được đáp ứng, nhân vật đó có thể gây hấn với các Sim khác như là mắng mỏ hoặc thậm chí đánh nhau. Và khi các thanh nhu cầu đó bị đảo quá lâu, các nhân vật có thể bị chết đi. Độ tuổi của các nhân vật trong The Sims có 3 giai đoạn chính, đó là em bé, trẻ em và thanh niên. Khác với những phiên bản sau này, các Sims trong The Sims không thể lớn theo thời gian. Đôi khi, bạn nhận được một cuộc gọi hỏi bạn có muốn nhận nuôi em bé không? Và Ron có một điều dặn dò với mấy bạn điều khiển các Sim nữ, đó là đừng hôn bất cứ ai quá nhiệt tình nếu không muốn phát bụng bầu về nhà. Ngoài ra, chúng ta có thể sinh em bé bằng cách đặt 2 Sim trên giường tình yêu được giới thiệu bởi một gói mở rộng. Và 2 thanh niên Sim sẽ được mua hôn trong đó và tạo ra em bé. Khi bạn nhận được một chiếc củi dành cho baby và sau 72 giờ, chúng sẽ biến thành một đứa trẻ, nhưng đứa trẻ này sẽ không bao giờ được biến thành người lớn, trừ khi bạn có ma thuật và sử dụng bùa mê Eye of Instinct trong gói mở rộng Making Magic. Nhưng người lớn sẽ không bao giờ chết đi vì già, ngoài một số nguyên nhân tác động ở bên ngoài. Baby trong The Sims là đồ vật, không phải Sim. Nếu bạn chuyển ra khỏi một gia đình trong lúc có baby, thì em bé này sẽ không được đưa cùng khi chúng ta dọn đến căn hộ mới. Khi em bé biến thành trẻ em, khuôn mặt và quần áo sẽ được lựa chọn ngẫu nhiên vì trong The Sims không có gen di truyền như những bản sau. Game không có khái niệm những ngày nghỉ ngơi cuối một tuần. Người lớn và trẻ em sẽ có lịch đi làm và đi học hàng ngày. Người lớn sẽ bị cảnh báo nếu nghỉ một ngày làm việc và sẽ bị thôi việc nếu bỏ việc trong 2 ngày liên tiếp. Tuy nhiên, trẻ em sẽ không cần đến trường mà vẫn có thể tự học ở nhà. Một điều cần lưu ý là nếu trẻ em trong The Sims học không tốt và nhận điểm F trong nhiều ngày liên tiếp, chúng sẽ bị tống vào trại cải tạo và bạn sẽ không bao giờ gặp lại những đứa trẻ này nữa. Các Sim có thể bị chết đi do các nguyên nhân khác nhau như là chết do bị lửa thiêu, chết đuối dưới bể bơi, chết đói, chết do bệnh tật và những cái chết bất ngờ khác nữa.
Từ phiên bản Living Large trở đi, Dream Reaper sẽ được xuất hiện sau cái chết của một sim trong trò chơi. Nếu thân nhân của sim mà thắng được trong trò hỏng tù tì, các sim chết sẽ được hồi sinh trở lại. Khi một sim chết đi, một tấm bia mộ sẽ được xuất hiện ngay tại địa điểm mà sim ấy bỏ mạng. Người chơi có thể di dời bia mộ đó như là một item hoặc có thể bán nó đi. Đôi khi, các sim khác có thể giảm vỡ tấm bia mộ đó khi quá cáu giận. Khi bắt đầu trò chơi, người chơi có thể tạo ra một gia đình sim của riêng mình. Chính những đặc điểm sau đây sẽ được hiệu chỉnh cho từng hành động của mỗi sim. Những tính cách này bao gồm sự ngăn nắp, mong muốn hoạt động bên ngoài, hoạt náo năng động, thích vui đùa và tốt bụng. Sau khi tạo ra một gia đình, trò chơi sẽ tự nạp 20.000 đô la sim cho gia đình đó, bất kể số lượng thành viên là nhiều hay ít. Số tiền này sẽ được sử dụng để xây dựng hoặc sửa sang nhà cửa, mua bán đồ đạc và chi tiêu cho từng sim như là tiền ăn uống và các tiền phí khác. Các tính năng kiến trúc và nội thất được quyết định bởi một hệ thống các viên gạch vuông, trong đó mỗi đồ vật phải được đặt lên ít nhất một viên gạch. The Sims có thể xây được tối đa là 2 tầng, được ngăn cách bởi một hay nhiều cầu thang bộ. Tường và hàng rào trong game có thể xây thành đường thẳng hoặc đường chéo. Trò chơi mang lại cho ta hơn 150 item, bao gồm các yếu tố về kiến trúc như là tường, hàng rào, lan can, v.v. và các đồ đạc nội thất như là đèn, tivi, tủ lạnh, v.v. Các đồ đạc có thể được đặt ở bất kỳ hướng nào nếu để chúng ở giữa phòng, còn nếu để sát tường thì phải để sao cho đúng hướng, mặt trước phải quay ra ngoài không gian phòng và mặt sau sẽ quay vào trong tường. Nếu để sai hướng thì các sim sẽ không dùng được. Các item trong trò chơi được đặt ở dưới sàn nhà, trần nhà, gắn trên tường hoặc là được đặt trên các bàn ghế hay một số đồ vật khác có kích cỡ lớn hơn. The Sims có 7 gói mở rộng, mỗi gói sẽ được thêm vật phẩm mới trong trò chơi. Ngoài ra, chúng ta sẽ được thêm những tùy chọn mới trong quá trình tạo Sims, công việc mới và các thứ hay ho khác giúp trải nghiệm chơi The Sims của người chơi càng thú vị và thực tế hơn. Bản mở rộng The Sims Living Large được ra mắt vào ngày 31 tháng 8 năm 2000, bao gồm những nghề nghiệp mới, đồ dùng mới và chức năng mới cho ngôi nhà. Địa điểm mới của bản này đó là Neighborhood 2. Bản mở rộng The Sims House Party được ra mắt vào ngày 2 tháng 4 năm 2001, thêm khả năng tổ chức tiệc và họp mặt ngay tại nhà của Sim. Bản mở rộng The Sims Hot Date được ra mắt vào ngày 12 tháng 11 năm 2001. Các sim có khả năng rời nhà và đến những địa điểm khác, có các mối quan hệ mới và thêm khả năng giữ item trong inventory và tặng quà cho các sim khác. Địa điểm mới trong bản này đó là Downtown với 10 tòa nhà mới. Bản mở rộng The Sims Vacation được ra mắt vào ngày 28 tháng 3 năm 2002, cho phép sim đi du lịch một trong 3 địa điểm sau như là một chuyến đi cắm trại, một khu nghỉ dưỡng mùa đông hoặc là một chuyến đi tắm biển mùa hè. Đánh dấu lần đầu tiên sim có thể ở xa nhà, thêm khả năng lưu game khi ở địa điểm mới và cho phép sim mua và tìm đồ lưu niệm. Ở khách sạn hoặc thuê lều sống giữa môi trường hoang dã. Địa điểm mới ở bản mở rộng này đó chính là Vacation Island. Bản mở rộng The Sims Unleashed được ra mắt vào ngày 7 tháng 11 năm 2002. Trong phiên bản mở rộng này được thêm vào tính năng đó là có thể nuôi những con thú cưng, chó và mèo, được đối xử với chúng như là Sims hơn là một món đồ vật. Ngoài ra các sim còn được thêm khả năng làm vườn, cho phép người chơi thay đổi khu vực công cộng thành cửa hàng, quán cà phê hoặc những cơ sở kinh doanh khác. Địa điểm mới ở phiên bản này đó chính là Outtown. Phiên bản mở rộng The Sims Superstar được ra mắt vào ngày 13 tháng 5 năm 2003. Ở phiên bản này, các Sims có thể trở thành những nhân vật giải trí. Những người nổi tiếng có xuất hiện trong game dưới dạng NPC như là Avril Lavigne, Marilyn Monroe hay Richie Sambora. Ngoài ra, thêm nhiều đồ dùng cho công việc và thời gian rảnh. Lần đầu tiên, người chơi có thể theo chân các Sims đến nơi làm việc. Địa điểm mới ở bản này đó chính là Studio Town, địa điểm làm việc của người nổi tiếng. Phiên bản mở rộng cuối cùng The Sims Making Magic được phát hành vào ngày 29 tháng 10 năm 2003. Bản mở rộng thêm vào pháp thuật cho trò chơi và cho phép Sims sử dụng pháp thuật, ràng bùa và mua các thành phần giả kim. Giới thiệu về Magic Town với 9 lô đất nơi cung cấp các nguyên liệu và vật phẩm ma thuật. Ngoài ra còn được thêm một số minigame liên quan tới pháp thuật, giới thiệu làm bánh và làm mực hoa. Có 3 lô đất ở Magic Town là khu dân cư. Bản mở rộng này còn chứa các điểm nhấn về thẩm mỹ mới như là kết cấu cỏ mới, hiệu ứng nhạc nền, đánh dấu lần đầu tiên Sims có thể sống bên ngoài khu phố chính.
Ngoài nhập The Sims 9 trên PC, tựa game còn được đặt chân lên các hệ máy console và handle trong thời gian này, như là The Sims Console, là tựa game The Sims 3D đầu tiên được phát hành trên PlayStation 2, Xbox và GameCube vào năm 2003. Trò chơi có chế độ Gather Life làm theo nhiệm vụ và cốt truyện của game. The Sims Bursting Out là tựa game thứ hai trong loạt game The Sims trên console đã được phát hành cho PlayStation 2, Xbox, Nintendo GameCube và cả trên Game Boy Advance hay là N-Gage. Như tiêu đề của nó, Sims có thể ra khỏi nhà để đến thăm các địa điểm khác như Sanitarium Lab hoặc Casa Caliente, nhưng chỉ trong Burst Out mode. Cả hai tựa game trên còn có chế độ Free Play Mode để chúng ta chơi tương tự như trên PC. Ngoài ra, còn có thể chơi co-op 2 người với chế độ này. The Sims Online là một trò chơi trực tuyến nhiều người chơi. Nó được dựa trên The Sims gốc nhưng có sự tương tác giữa các người chơi với nhau. Game được xuất bản bởi Electronic Arts và phát hành vào ngày 17 tháng 12 năm 2002 cho hệ máy Windows. Sau khi thấy tựa game không được phổ biến như phiên bản gốc, nhà phát hành đã đổi tên tựa game thành EA Land. Tựa game bị EA đóng cửa vĩnh viễn vào ngày 1 tháng 8 năm 2008 sau một thời gian cố gắng nhưng không thành công. Sự bị shutdown máy chủ bị nhiều người chế giễu là EA Land Sunset. The Sims là một trò chơi thú vị và hấp dẫn. Nếu bạn được tận hưởng cảm giác kiểm soát hoàn toàn việc xây dựng một thành phố ở SimCity thì bạn chắc chắn sẽ được thích thú với trải nghiệm xây dựng cuộc sống gia đình trong The Sims. Ngay cả những người chơi bình thường, không phải game thủ, cũng sẽ bị thu hút với một thế giới mô phỏng thu nhỏ, sáng sủa và có nhiều chi tiết thú vị của The Sims. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game thì hãy comment ở dưới kể cho tôi biết nhé. Tôi mong chờ những comment thú vị từ các bạn đấy. Nếu các bạn thấy thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình nhé. Bye!